읽은 말씀 중에 11절에 보시면 이런 말씀이 있습니다. 그가 내게 말하기를 네가 많은 백성과 나라와 방언과 임금에게 다시 예언하여야 하리라 하더라. Hôm nay lời Chúa có lời phán cùng tuổi Trang là câu 11 là người con phải nối tiên chỉ về nhiều dân và nhiều nước và nhiều tiếng và nhiều vua nữa. 많은 백성과 나라와 방언 즉 237, 5천 종족에게 이 복음을 전해야 된다. 그렇게 말씀하고 있습니다. Chúng ta phải truyền đạt cho nước 237 và 5.000 dân tộc. 그래서 제목을 미래 준비란 제목으로 정했습니다. Hôm nay sứ điệp là chuẩn bị tương lai. 지난 주간 암순거절은 정신 문제 마태복음 11장 28절입니다. Tuần trước từ Matthew đoạn 11 câu 28. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 수고하고 무거운 짐 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. 아멘. 금주의 암송구절은 육신 문제 사도행전 8장 4절에서 6절입니다. Hôm nay Kinh Thánh cùng với các sứ đồ đoạn 8 câu 4 đến 6. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 그 흩어진 사람들이 두루다니며 복음의 말씀을 전할세. 빌립이 사마리아 성에 내려가 그리스도를 백성에게 전파하니 무리가 빌립의 말도 듣고 행하는 표적도 보고 한 마음으로 그가 하는 말을 따르더라. 아멘. 지난주 강단 말씀은 과거를 완전히 해결해야 한다는 제목으로 말씀 주셨습니다. Sứ điệp tuần trước vẫn phải hoàn thành quá khứ. 상처가 누구에게나 다 있습니다. Mỗi người đều có vết thương. 완전히 발판으로 만들어야 됩니다. Nó trở thành một bước đêm hoàn chỉnh. 과거를 축복으로 만들어야 됩니다. Chúng ta phải thay đổi quá khứ thành một bước lành. 오늘 계시록 10장은 한 천사가 펴 있는 작은 두루마리를 손에 들고 하늘에서 내려오는 장면이 나옵니다. Hôm nay trong Khánh Huyền ở đoạn 10 thì một thiền sư từ trời xuống cầm một cuốn giấy nhỏ mở trên tay. 그리고 사도 요한이 그 두루마리를 받아먹는 장면이 나옵니다. Và cũng có màn hình thì John nhận được cuốn giấy và ăn nó. 제가 우리 애들 초등학교 1학년 때 개척을 시작해서 이제 다락방을 만났는데 다락방 초기에 창세기부터 시작해서 지금 이제 한 장씩 계속 나와서 이제는 요한계시록 오늘 10장을 하고 있습니다. Ngày xưa thì mình gặp Tarapang, sau đó thì bắt đầu thì sứ điệp từ sang thế ký và đến bây giờ. 그랬는데도 올해까지도 요한계시록 다 끝나질 못합니다. Nhưng mà năm nay vẫn chưa xong được. 이제 내년 초에 끝납니다. Thì sang năm thì sẽ xong. 그 끝난 다음에 이제 어떻게 시작할까 기도하고 있습니다. Bây giờ mình đang cầu nguyện thì bắt đầu như thế nào? 그러면서 그 속에서 복음을 찾고 복음을 누리고 또 전도 운동을 펴고 지금까지 하나님이 인도하셨습니다. Trong đó thì mình tìm phúc âm và cũng cố gắng thì hướng dẫn thầy linh. 제가 중학교 1학년 때 처음 복음 받고 고등학교 1학년 때 하나님 나를 부르신 사명을 깨닫고 그때부터 지금까지 복음 안에 하나님 인도하셨습니다. Khi mà tôi học sinh trung học thì tôi phát hiện phúc âm này, sau đó thì tôi cố gắng đến hướng dẫn của Đức Chúa Trời. 그래서 공무원 생활 12년 5개월 동안 하다가 하나님의 부르심을 받고 신학하고 이제 늦게 목회를 시작했습니다. Sau đó sau khi tôi đi làm thì trong 12 năm sau đó thì bắt đầu mục vụ này. 그런데 우리 애들이 벌써 자녀 낳아갖고서 벌써 자녀 2명이나 데리고 왔습니다. Nhưng mà con cái của mình thì bây giờ trở lên người lớn rồi thì cũng có 2 cháu rồi. 쌍둥이인데 한 명은 이제 다른 교회에 이제 거기 다니고 있죠. Con cái của mình là sinh đôi thì một con gái là bây giờ đến hội thánh khác.
결혼했는데 시어머니가 여자 목사님이다 보니까 그 교회로 갔습니다. Nhưng mà mẹ của con cái của mình thì là mục sư này cho nên là cứ đi theo rồi. 다행히 한 명은 우리 교회로 왔습니다. Nhưng mà con cái của mình là vẫn ở đây rồi. 그래서 벌써 애가 이제는 자라고 저를 엄청 좋아해요. 이렇게. Thì mà hai cháu thì rất thích mình. 할아버지라고 하다가 제가 아니야 교회에서는 목사님이라고 하는 거야 이렇게 가르쳤습니다. Thì lần đầu tiên các cháu gọi là ông nhưng mà không phải như thế thì mục sư. 그래서 목사님 해보니까 집사님 그러는 겁니다. Thì mà cháu ấy cứ bảo là không phải mục sư thì chấp sự. 왜냐하면 이게 늘 집사님들 이름 부르다가 또 이제 자기가 제일 좋아하는 분이 집사님이다 보니까 그러니까 집사님인가 그래서 나한테 목사님 그랬더니 집사님 이렇게 그러는 Cháu của mình rất thích là chấp sự nhưng mà cứ gọi lại như thế. 몇 달 만에 이제 목사로 바뀌었어요. 이렇게. Nhưng mà ngày gần đây thì gọi là mục sự này. 예배만 끝나면 저를 줄줄 따라다닙니다. Sau khi thờ phượng xong thì cứ đi theo mình. 오늘 6절에 보니까 하나님께서 천지를 창조하신 하나님이시다. 그렇게 나오죠. Hôm nay câu 6 thì Đức Chúa Trời sáng tạo thế giới. 그 6절을 다 같이 읽어보겠습니다. 시작. 세세토록 살아계신 이 곧 하늘과 그 가운데 있는 물건이며 땅과 그 가운데 있는 물건이며 바다와 그 가운데 있는 물건을 창조하신 이를 가리켜 맹사여 이르시되 지체하지 아니하리니. 아멘. 하나님이 천지를 창조하셨는데 시작이 있으면 끝이죠. 알파 오메가이시죠. 하나님은. 그래서 이 땅을 창조하시고 이제는 추수를 거둘 때가 다 됐다. 그런 말입니다. Đức Chúa Trời sáng tạo thế giới, bà cũng là đầu tiên bà cuối cùng, tức là Alpha và Omega, thì như vậy coi là như thế. 그것을 보여주시려고 바로 세 절기를 주셨는데 그것이 바로 유월절, 오순절, 수장절입니다. Thế thì có bà lễ là lễ vượt qua này, bà lễ thu hoạch, bà lễ gì đó. 유월절은 예수 그리스도의 피로 구원받는 구원 사역, 구원 사건이죠. Lễ vượt qua là Chúa Giêsu là chết trên thập tự giá thì là để cứu rỗi. 오순절은 우리의 인생에 평생에 성령께서 우리를 인도하시는 것입니다. Lễ ngủ ngon là cái này là Đức Thánh Linh hướng dẫn tôi mãi mãi. 수장절은 이제 마지막 곡식을 거두는 것이죠. Lễ thu hoạch là cái này là cứ thu hoạch là các môn đồ. 이제 요한계시록에서 마지막 이제는 추수 때가 됐다 그 얘기입니다. Hôm nay Khải Huyền ở sách cuối cùng là tức là thời điểm cuối cùng. 오늘 미래 준비죠. Hôm nay chuẩn bị tương lai. 미래 준비 중에 가장 중요한 것이 무엇이겠습니까? Quan trọng nhất là cái gì? 하나님이 계획하신 그것을 따라서 우리가 가는 것입니다. Chúng tôi cứ đi theo thì điều Đức Chúa Trời chuẩn bị rồi. 모든 것이 절대 주권자 하나님의 손에 있습니다. Tất cả mọi thứ là tùy tay Đức Chúa Trời. 그래서 마태복음 15장 7절에 보니까 이 천지는 없어지겠으나 내 말은 1.1도 변치 않고 다 이루리라고 말씀하셨습니다. Theo Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời là mãi mãi con tài ở đây. 우리는 이 말씀을 따라가는 것입니다. Chúng ta cứ đi theo lời Đức Chúa Trời. 성령인도 받는 것입니다. Và hướng dẫn Thánh Linh. 하나님 목표로 하시는 경륜을 따라가는 것입니다. Chúng ta đi theo thì mục tiêu của Đức Chúa Trời. 그것이 미래 준비 중에 가장 중요한 것이죠. Đó là điều quan trọng nhất chuẩn bị tương lai. 사도 요한은 이제 마지막 말년에 반모섬에 유배되어 갔습니다. Môn đồ John thì khi mà đi đến đảo vào tù. 네로 황제에 의해서 사도 바울은 순교당하고 이제 말년에 사도 요한이 그 도미티안 황제 때에 지금 반모섬에 유배되어서 거기서 하나님의 말씀을 받게 된 것입니다. Khi mà môn đồ John thì cứ đi vào tù, đây là đảo
là lúc đó thì nhận lời Đức Chúa Trời. 어느 날 깊이 기도하는 중에 바로 하나님께서 앞으로 되어질 일을 말씀하셨습니다. Khi mà trong khi John thì đang cầu nguyện rất sâu sắc, lúc đó thì nhìn thấy 반모섬은 에베소 지역 에베소에서 한 100km 정도 밑으로 이제 해안가 이제 바다에 있는 섬인데 지금 성모도 크기만한 그런 작은 섬입니다. thì ở đảo đó là hơi nhỏ như sông Mô đảo gì đó thì khoảng 100 km. 1년 8개월 만에 도미티안 황제가 죽고서 이제는 풀려났습니다. Sau khi 1 năm 8 tháng thì vua đó thì chết rồi, sau đó thì đi ra ngoài được. 말씀 받을 때 이것을 기록해서 전달하라. 그러면서 이제는 이 말씀을 우리에게 이렇게 우리에게까지 오게 된 것입니다. Lúc đó môn đồ ấy là ký lục lời Đức Chúa Trời, sau đó truyền đạt đến đây. 그래서 처음에는 아시아 7교회에 보내준 그런 편지들의 기록이 있죠. Thì đó là 7 cái thư 7 cái thư thì cho 7 hội thánh. 그러면서 심판이 시작이 되게 됩니다. Sau đó xem xét bắt đầu rồi. 그래서 하나님이 7인을 임봉한 것을 하나씩 뜰 때마다 하나님 말씀이 성취돼 나가는 것을 볼 수가 있습니다. Trong 7 ẩn thì từng một cái mở ra thì lời Đức Chúa Trời là sẽ hoàn thành. 그 마지막 7번째 인을 떼니까 이제는 7 나팔을 든 천사가 나타나 갖고서 또 나팔을 하나씩 불기 시작했습니다. Ẩn thứ 7 cuối cùng thì mở ra, lúc đó thì thiền sư thì thổi lên là kèn, sau đó thì bắt đầu gì đó. 그때마다 이 땅에 자꾸 막 이런저런 막 재앙이 오기 시작했습니다. Trên thế gian thì là vấn đề bắt đầu lớn. 하나님은 재앙을 주시려고 한 목적이 아니라 이제 추수 때가 됐으니까 알곡을 거두기 위해서 사람들 갈급하게 해서라도 하나님 말씀 받도록 하나님께서 하나씩 이게 그런 재앙을 내리시기 시작했습니다. Mục tiêu Đức Chúa Trời là các con người là khát nước, khát lời Đức Chúa Trời, sau đó thì nghe lời Đức Chúa Trời. 이제 오늘은 이제 마지막 7번째 나팔을 불 그쯤에 나온 그런 장면들입니다. Hôm nay thì loa thứ 7 cuối cùng thì là hôm nay sứ điệp đó. 그러면서 이제는 오늘 장면에 보면 하늘에서 한 천사가 펴 있는 두루마리를 손에 들고 내려오게 됩니다. Hôm nay thì Khải Huyền thì một thiền sư thì từ trời xuống có một cuộn giấy nhỏ mở trên tay. 그리고 사도 요한한테 이것을 네가 받아 먹어라 그렇게 말합니다. Bà cũng có cảnh John nhận được cuộn giấy và ăn nó. 그것을 먹으니까 입에서는 꿀같이 단데 배에서는 썼다 그렇게 표현하고 있습니다. Thì ăn nó có vị ngọt trong miệng, nhưng sau khi ăn xong thì vùng lại đắng. 에스겔도 이와 같은 비슷한 것을 체험했습니다. Ezechiel cũng vậy. 에스겔 3장 3절에서 5절에 보니까 내게 이르시되 인자야 내가 네게 주는 이 두루마리를 네 배에 넣으며 네 창자에 채우라 하시기에 내가 먹으니 그것이 내 입에서 달기가 꿀 같더라. 그가 또 내게 이르시되 인자야 이스라엘 족속에 가서 내 말로 그들에게 고하라. 그렇게 말씀하고 있습니다. Ezechiel đoạn 3 câu 4 đến 4. Ngày phán thì hỡi con người hãy lấy cuốn ta cho người mà khiến vùng an và làm đới ruột. Vậy ta ăn lấy thì trong miệng ngọt như mật. Ngài lại phán hỡi con người hãy đi, hãy đến cùng nhà Israel đem những lời ta thuật lại cho chúng nó. 그러면서 요한이 두루마리를 받아 먹으니 입에는 달았지만 먹은 후에는 배에서 쓰게 되었다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Khi mà John cầm cuốn sách và ăn, nó có vị ngọt trong miệng, nhưng sau khi ăn xong thì cũng lại đắng.
쓰다는 말은 하나님의 말씀을 받을 때는 꿀같이 달지만 그걸 소화해서 증거할 때는 핍박과 환난과 많은 고난이 따른다는 것입니다. Từ cay đắng có nghĩa là khi bạn tiếp nhận lời Chúa nó ngọt như mật, nhưng khi bạn tiêu hòa và làm chứng về nó thì sự bật vỡ và nhiều gian khổ. 앞으로 2, 3, 7, 5천 종족에게 우리가 복음 전할 때에 많은 핍박과 환난과 어려움이 있고 사단의 많은 방해가 있을 것입니다. Khi mà vận động 237 và 5.000 dân tộc thì cũng có là ngàn chân rất là nhiều. 그럼에도 불구하고 우리는 이 복음을 전해야 됩니다. Mặc dù như vậy chúng ta cứ đi theo đó. 기준은 하나님이 원하시는 것인데 이건 사람들이 잘 모릅니다. Tiêu chuẩn là điều Chúa muốn, nhưng con người không biết đó. 우리는 하나님 말씀 따라가는 것인데 새 가족들은 사실 하나님 말씀을 잘 모르죠. Chúng ta đi theo lời Đức Chúa Trời, nhưng mà người tin mới thì không biết. 새 가족을 만났을 때 첫 마디가 중요합니다. Khi mà gặp người tin mới thì lời lần đầu tiên rất quan trọng. 너는 아브라함처럼 네 가문과 고향과 현장 살리는 사명자로 너를 부르셨다. Giống như Abraham thì bạn đang thực hiện sứ mệnh cứu gia đình, quê hương và cánh đồng. 이 언약의 말씀을 잊지 말라. Đừng quên, 응답 못 받으면 헌신하고 싶어도 못한다. nếu mà bạn không nhận được ứng đáp thì bạn không thể dâng hiến được. 본론으로 지금부터 끊임없이 하나님께 왜라는 질문을 해야 됩니다. Thân bài, từ bây giờ chúng ta phải liên tục đặt câu hỏi tại sao. 본론 첫 번째로 예수님이 부활하셔서 무엇을 말씀하셨습니까? Chúa Giêsu đang nói gì sau khi phục sinh? 마태복음 28장 16절에서 20절에 하나님은 왜 모든 족속을 제자 삼으라고 하셨습니까? Trong Matthew đoạn 28 câu 16 đến 20, tại sao lại nói phải dạy dỗ muôn dân? 마가복음 16장 15절에서 20절에 왜 만민에게 가라고 하셨습니까? Mark đoạn 16, tại sao Chúa bảo chúng ta phải đến với muôn dân? 요한복음 21장 15절에서 18절에 왜 어린 양을 먹이라고 하셨습니까? Giăng đoạn 21, tại sao Đức Chúa Trời bảo chúng ta chăn chiên con? 사도행 1장 8절 왜 땅끝까지 가라고 하셨습니까? Cùng vụ đoạn 1 câu 8, tại sao Đức Chúa Trời bảo chúng ta đi đến tân cùng trái đất? 오늘 여기에 특별한 분이 참석하셨습니다. Hôm nay thì có người đặc biệt. 카자흐스탄에 이렇게 좀 선교하러 가시는 이렇게 목사님이신데 이따 오후에 출발하다 보니까 교회가 순천에 있어요. 그러니까 멀잖아요. 그러니까는 주일 예배를 드리고 가야 되는데 그래서 저희 교회에 이렇게 방문하시고 또 딸이 오류동에 살아서 또 딸까지 교회로 또 인도해 주셔서 같이 오셨습니다. Hôm nay nhà truyền giáo Kazakhstan thì là hôm nay tham gia ở đây, bà cũng là con gái sống gần đây, cho nên là hôm nay cùng tham gia ở đây rồi. 저도 이렇게 대화 나눠보기는 얼굴은 늘 이렇게 훈련마다 봤지만 오늘 처음 대화 나누는데 우리 김형운 목사님이십니다. Mục sư ấy tên là Kim Hyung-un. 그리고 순천 함께하는 교회입니다. Bà hội thánh tên là hội thánh tên là cùng Suncheon. 딸은 큰 딸 이름은 하늘인데 작은 딸 이름은 나라라고 했어요. 하늘나라 이렇게 해서 바로 나라가 여기 와 있습니다. Tên con gái thứ nhất là Haner và con gái thứ hai tên là Nara. 새 가족으로 오시는 것을 축하합니다. Hôm nay chúc mừng ở đây nhé. 새 가족이 아니라 바로 중요한 사명자시죠. Để người đó là rất là quan trọng. 본론 두 번째입니다. Số 2. 하나님은 우리에게 무엇을 약속하셨습니까? Đức Chúa Trời hứa điều gì? 우리 힘으로는 절대 불가능합니다. Sức của tôi là không thể được. 777 망대 여정 이정표 중 보좌의 능력을 약속하셨습니다.
Ngài hứa hẹn quyền lực Ngài vàng giữa 777 tòa tháp. 바로 시공간 초월입니다. Đó là nó vượt qua thời gian và không gian. 2, 3, 7, 5천 종족이 가능합니다. Có thể tổ chức 237 5.000 dân tộc. 전무후무한 응답을 주실 것입니다. Bạn sẽ nhận được ứng đáp chưa từng có. 이때 문이 열리면 절대망대를 세우는 것입니다. Lúc này nếu mà cửa mở thì chúng ta lấp tháp. 절대 가능을 약속하셨습니다. Và cũng Đức Chúa Trời có hứa là có khả năng được. 신앙생활을 할 때 목사님을 돕는 헌신이 무엇인가? Khi mà chúng ta cuộc sống thì hội thánh thì chúng ta dâng hiến gì? 세 가지 뜰을 세워서 이방 사지는 것입니다. Chúng ta phải lập 3 hành lang. 금토일 시대 만들어서 후대를 살리는 것입니다. Và cũng là thứ 6, thứ 7, chủ nhật thì 금요일은 치유하고 thứ 6 thì chữa lành. 토요일은 렘넌트의 달란트 발견하고 Thứ 7 là chúng ta phát hiện tài lương của Lemnon Thư. 주일은 최고의 시간을 갖는 것입니다. Chủ nhật là có thời gian vui vẻ nhất. 그래서 앞으로 TCK, CCK, NCK 살릴 헌신하라. Hãy cống hiến hết mình để cho sức TCK, CCK, NCK. TCK는 Third Culture Kids, 그래서 제3의 문화권 아이들이죠. TCK nghĩa là Third Culture Kids là văn hóa bến thứ 3. CCK는 크로스 컬처 키즈입니다. 그래서 교차권의 문화 속에 있는 문화가 막 합쳐진 것이죠. 그런 자녀들입니다. CCK là tức là hỗn hợp là văn hóa đó. NCK는 난 컬처 키즈입니다. 그래서 아예 문화권이 없는 애들이 2, 3, 7에 5천족이 너무나 많지요. NCK nghĩa là 5.000 dân tộc đó thì không có cái gì. 이들을 어떻게 살릴 것이냐? Chúng ta phải cứu như thế nào? 하나님께서 주신 777 망대를 세우는 것입니다. Thì đó là xây dựng tòa tháp 777. 24 기도로 세우는 것입니다. Qua 24 giờ cầu nguyện. 25 응답 올 때까지 하는 것입니다. Và cũng là qua 25 ứng đáp. 영원한 것에 다 도전하는 것입니다. Chúng ta phải thách thức là may mãi. 그래서 발자취를 남겨라. Và chúng ta để lại dấu chân bạn. 그리고 TCK 하우스 등을 만들 수가 있습니다. Bạn có thể xây dựng một ngôi nhà TCK. 우리 통역하는 우리 지태환 장로님 이제 베트남에서 와서 이제 집에다 TCK 하우스 이제 설립례를 드렸는데 바로 늘 베트남을 품고 기도하는 그런 축복 누리는 것이죠. Hôm nay thông dịch bạn ấy là cũng là đã từng sống ở Việt Nam rồi, tới trả về thì ở đây thì lập TCK House. 우리가 실수하기 쉬운 것이 있습니다. Chúng ta có rất nhiều dễ mắc sai lầm. 명심할 것이 있습니다. Có điều gì? 교회 가면 율법주의를 조심하라. Khi mà bạn đến hội thánh thì hãy cẩn thận là chủ nghĩa thuận theo luật pháp. 교회를 세속주의로 만들면 안 됩니다. Và cũng là không được biến nó thành chủ nghĩa thế tục. 그럼 교회가 세상과 똑같아지죠. Nếu mà làm như vậy thì là giống như thế gian. 다 변해도 교회와 언약의 벽은 변하지 않습니다. Mặc cho thay đổi cái gì đó nhưng mà hội thánh này giao ước là không thay đổi gì cả. 신비주의는 영을 육으로 체험하는 것이 신비주의입니다. Chủ nghĩa thần ví là trải nghiệm tinh thần bằng thể xác. 자꾸 육적으로 체험하려고 하는 것입니다. Chúng ta cứ muốn trải nghiệm là thể xác. 오직 언약만 잡으라. Chỉ giữ lời giao ước duy nhất. 계산주의가 나옵니다. Và cảnh báo tính toán xuất hiện. 막 계산해 갖고서 막 교회도 이러지로 막 큰 옮겨 다니고 막 그런 사람들이 많이 있죠, 이렇게. Tính toán sau đó thì cứ di chuyển hội thánh. 그리고 새신자만 찾아가서 돈 빌려 달라고 하는 자가 많습니다. Và cũng là cứ đến người tin mới sau đó thì xin vay tiền. 잘못하면 새 가족의 생을 망치게 됐죠. Nếu mà làm như vậy là rất là
là không tốt đâu. 대한민국을 어렵게 할 이념주의에 빠질 수가 있습니다. Cũng không phải ý thức sẽ gây khó khăn cho Hàn Quốc. 우리는 좌냐 우냐가 아니라 우리는 오직 그리스도입니다. Chúng ta không phải bên phải bên trái, không phải như thế, là chúng ta duy nhất Christ. 마지막 세 번째입니다. Số 3 cuối cùng, 성경은 무엇을 약속하셨습니까? Kinh Thánh hứa điều gì? 세 가지 기준이 있습니다. Có 3 tiêu chuẩn. WIOS, with 임마누엘 원네스 시스템. 바로 이걸 준비하는 것입니다. Số 1 là WIOS là with Emmanuel Oneness. OURS, Only Unique Recreation System. 이것을 준비하는 것입니다. Số 2 là OURS là Oneness Unique Recreation. 오직 유일성 재창조죠. Duy nhất bà sáng tạo lại, bà sáng tạo. 우리가 얼마만큼 축복받아야 되느냐? Thế thì chúng ta phải nhận chúc phúc khoảng bao nhiêu? 2, 3, 7, 5천 종족의 한 나라는 살려라. 바로 당신이 받을 축복이다. Chúng ta phải cứu là 237 5.000 dân tộc. 그래서 임지식 할 때 한 나라씩 미리 마음에 두시기 바랍니다. 내가 그 나라를 놓고 기도하겠다. Khi mà lễ sau thì chúng ta phải chọn là một nước. 그리고 내가 살고 있는 지역을 마음에 품어야 됩니다. Và chúng ta phải chọn khu vực đang sống ở đây. 그래서 내가 정말 살릴 지역 그리고 나라 바로 두 가지는 마음에 둬야 됩니다. Khu vực và nước chúng ta phải chọn. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Hôm nay kết luận, 만약에 내가 참복음을 누린다면 흑암을 이길 수가 있습니다. nếu mà tôi vui hưởng phúc cộng thất thì tôi có thể chiến thắng bóng tối được. 사단은 이런 문제 저런 문제 각가지 막 매스컴 통해서 또 여러 사람 통해서 수없이 공격해 오죠. 그 흑암의 세력을 이길 수 있는 길 우리가 참복음입니다. Satan luôn luôn thì tấn công là qua người hay là qua thì là truyền hình, thì lúc đó thì cứ làm chuyển động. 그리스도만이 흑암을 이깁니다. Duy nhất Christ là chiến thắng được bóng tối. 우리는 참 기도로 사단의 12가지 전략을 무너뜨릴 수 있습니다. Qua lời cầu nguyện sâu sắc thì chúng ta chiến thắng. 그래서 3집 중 하라. 3 tập trung, 그럼 3세팅이 만들어집니다. 3 cài đặt. 문제와 위기 갈등으로 가는 것입니다. Thì vấn đề nguy kích cái này mặc dù như vậy thì chúng ta cứ đi. 그래서 문제 속에서 답을 찾아라. Thì trong vấn đề thì chúng ta phát hiện là đó. 위기 속에서 하나님의 기회를 찾아라. Trong một nguy kịch thì chúng ta cứ phát hiện là 갈등 속에서 내가 갱신할 것 찾아라. trong vấn đề và cái thuận gì đó thì chúng ta phải tìm là kế hoạch đó. 그래서 우리는 삼응답의 참 증인이 되는 것입니다. Chúng ta là cho thành chứng nhân trong 3 ứng đáp. 증인은 본 것을 말하는 것입니다. Chứng nhân là cứ nhìn thấy cứ nói. 증인은 가진 것을 주는 것입니다. Chứng nhân là có rồi cho nên là cứ chia sẻ được. 증인은 아는 것을 말하는 것입니다. Chứng nhân là biết rồi cho nên là cứ nói được. 이런 귀중한 비밀 갖고 시대 살릴 준비하는 저와 여러분 되시길 그리스도 이름으로 축복합니다. Thì mà chúng ta ở mình chúc phúc thì các thánh đồ thì các hướng dẫn cái này. 기도하겠습니다. Cầu nguyện. 하나님 감사합니다. 하늘과 땅의 모든 권세로 함께 하시고 세계보원 약속을 부르신 주님을 찬양합니다. 이제 하나님께서 함께 하셔서 한 주간도 미래 준비라는 이 말씀 붙잡고 말씀 따라가며 언약 따라가게 하여 주옵소서. 예수님의 이름으로 기도합니다. 아멘.